Cái máy của Cưng á, Cưng kể cho mấy bạn nghe luôn đi. Đây cái máy của mình nha bạn. Thì không phải là dẫn dưng mà mình tự đi cắt đó bạn ơi. Tự cắt đâu. Tại vì kể bạn nghe, cái bữa đó là mình thấy ở trên mạng á mấy bạn, là người ta có chỉ á, sau khi mà mình gội đầu á, mình kéo hai cái máy mình qua hai bên đây đấy bạn, xong rồi mình sẽ xé xuống như nè, mình cũng đâu biết đó bạn. Xong rồi người ta còn nói thêm nếu mà sấy khô lên thì cái máy nó sẽ bọc bệt đẹp nha. Bữa đó là mình định chụp hình cho các bạn xem, mình định chụp hình với bạn, xong rồi mình hớt vậy. Cái lúc mà mình hớt các bạn, mình cứ làm giống vậy rồi, nếu không biết sao nó hình như mình nhướng lên các bạn, cái mình căng ngay đây là đẹp nha bạn. Hớt xong là mình bắt đầu mình thấy cũng chưa xấu đâu, sấy một cái còn nó vừa rảnh nó còn vừa ngắn đấy bạn. Nói thiệt với bạn nha, lúc đó không phải là cái máy được vậy đâu, nó nằm ở trên đây nè chứ không ở đây đâu. Như là mình tưởng là nó đang động thôi chứ nó chưa có xẹp xuống các bạn. Mình đang ngủ mà gắt tối cái 10 giờ với bạn nhận đầu mình vậy kêu cậu cúng máy đó. Không biết sao cậu cúng cho mình dụi luôn. Trời đất ơi, sao cái máy có chút ép cái này nữa bạn ơi. Mà đừng